Kingmart, một thương hiệu triệu niềm tin. Xin chào anh em sản xuất ngành nhôm kính. Ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh em sản xuất ngành nhôm kính sản phẩm mới. Đó là máy cắt nhôm hai đầu 09S mang thương hiệu Fentech. Thì máy cắt nhôm hai đầu 09S này có những đặc điểm gì cải tiến? Thì sau đây thì tôi sẽ giới thiệu với anh em như sau ạ. Xin giới thiệu với anh em đây cái điểm cải tiến thứ nhất, đó là chúng tôi đã thay đổi thiết kế hệ thống điện, hoàn toàn sử dụng bằng các linh kiện của Schneider tiêu chuẩn công nghệ châu Âu. Tất cả các linh kiện của chúng tôi, ví dụ như automat này và khởi động từ, đều sử dụng linh kiện của hãng Schneider. Và các cái hệ thống điện thì được đấu theo tiêu chuẩn của châu Âu, như anh em nhìn thấy trên đây ạ. Được đánh số rất là rõ ràng, nên là khi mà anh em bị đứt dây ấy thì có thể là tìm lại rất là dễ. Cũng trong hệ thống điện cải tiến điểm thứ hai ở đây thì chúng tôi sẽ chuyển đổi cục hút van điện tử. Để đây, như anh em nhìn thấy ở dưới đây, đây là hệ thống điều khiển khí nén của piston. Ngày trước thì sẽ là điều khiển bằng điện 220V, thì chúng tôi sẽ chuyển sang điện 24V. Đây là cục hút van điện tử ạ. Thì đây sẽ là bộ chuyển đổi nguồn từ 220V sang 24V. Thì sẽ đảm bảo cho cục hút sẽ hoạt động được bền bỉ hơn và sẽ không bị cháy, tránh tình trạng gián đoạn trong cái quá trình sản xuất ạ. Điểm cải tiến thứ hai chúng tôi muốn giới thiệu với anh em ở đây, đó là các cái máy 09 thì sẽ sử dụng các cái đường dây vuông để mà đẩy lưỡi. Thì các cái đường dây vuông này thì sẽ có được tích hợp cái hệ thống bơm dầu bán tự động. Thì trong cái quá trình sản xuất thì chúng ta sẽ bơm dầu vào đây, thì sẽ giúp cho cái quá trình mà đẩy lưỡi cắt thì nó sẽ hoạt động nó ổn định hơn. Đây là cái phần bơm dầu, và như anh em nhìn thấy đây chính là cái hệ thống của chúng tôi đã được thiết kế. Đây là bơm dầu bán tự động, anh em chỉ việc đổ dầu vào đây và chúng ta sẽ bơm như này, thì dầu nó sẽ qua các cái hệ thống đường khí, các cái đường van này, thì nó sẽ bơm vào trực tiếp các cái dây này, thì đảm bảo trong cái quá trình hoạt động thì nó sẽ hoạt động được bền bỉ hơn. Và cái thứ hai nữa thì chúng tôi đã thay đổi thiết kế về cái bình đựng dầu. Điểm thứ ba đây, chúng tôi sẽ thay đổi thiết kế bình đựng dầu. Bình đựng dầu đây thì sẽ được lọc qua hai lớp. Lớp thứ nhất sẽ lọc được cái bụi bẩn ở đây, và lớp thứ hai thì sẽ là cái cốc lọc ở bên trong, thì đảm bảo trong cái quá trình mà dầu được phun lên lưỡi thì sẽ không có tạp chất, và phun lên các cái hệ thống piston ấy thì nó sẽ rất là sạch. Và cái bình nhựa này thì được thiết kế trong suốt, thì anh em rất là dễ trong cái quá trình mà khi chúng ta vận hành sản xuất thì sẽ nhìn được cái số lượng dầu là còn nhiều hay ít. Và điểm cải tiến thứ tư như anh em nhìn thấy trên đây thì chúng về cái kiểm tra cái kích thước sau khi cắt và cái định dạng kích thước trước khi cắt, thì chúng tôi sẽ có tích hợp thêm cái kính lúp, giúp cho anh em, ví dụ như một số chú thợ cao tuổi thì có thể là mắt bị cận thì có thể là không nhìn thấy rõ. Và cái thứ hai nữa là cũng ở trong cái hệ thống cải tiến này thì chúng tôi đã có thiết kế thêm đèn chiếu sáng để anh em làm việc vào ban đêm, rất là tiện lợi trong cái quá trình sản xuất ạ. Và điểm cải tiến cuối cùng đó là chúng tôi sẽ sử dụng lưỡi cắt đường kính 450, lưỡi cắt Tenryu công nghệ Nhật Bản. Thì sau đây thì tôi sẽ cắt thử cho anh em xem luôn ạ.
Như anh em có thể là nghe thấy thì tiếng động cơ khởi động rất là êm đúng không ạ? Và đây là thành phẩm vết cắt của chúng tôi ạ. Đây là nhôm sinh pha tem đỏ Quảng Đông, dày 2 ly 2. Chúng tôi sẽ cam kết bảo hành vết cắt cho anh em trong cái quá trình chuyển giao công nghệ, thì vết cắt nó sẽ không bị ba vía, không bị nổ nhôm, không bị móp nhôm. Vừa rồi thì tôi đã giới thiệu với anh em máy cắt nhôm hai đầu 09S mang thương hiệu Fentech. Máy này thì có rất là nhiều các cái cải tiến. Thì anh em có nhu cầu xem máy trực tiếp thì có thể liên hệ với tôi theo số điện thoại phía bên dưới màn hình. Mr. Huy, số điện thoại 0967 227 066. Hoặc là có thể đến trực tiếp công ty của chúng tôi để xem máy trực tiếp ạ. Đó là công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Bắc, trụ sở chính miền Bắc. Đó là khu công nghiệp Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Chi nhánh miền Trung thì tại khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Và chi nhánh miền Nam thì tại khu công nghiệp Quang Trung, phường Nghiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Xin chân thành cảm ơn anh em đã theo dõi video.